Xin chào tất cả các bạn, mình là hỗ trợ đồ án công nghệ thông tin đây. Thì hôm nay mình với các bạn sẽ đi tìm hiểu về một cái đề tài là kiếm từ tự động với Catalog Studio cho ứng dụng di động. Thì chúng mình đã sơ qua về cái đề tài đồ án này sẽ gồm 3 chương. Chương thứ nhất là về tổng quan về kiếm từ tự động. Đúng không? Cái này thì phần lý thuyết ở trên mạng và các tài liệu cũng rất nhiều rồi, thì mình có thể lướt qua. Cái thứ hai là về công cụ kiếm từ tự động Catalog Studio. Thì ở phần này sẽ giới thiệu cái công cụ này nó là gì, các tính năng chính của nó và mình làm việc với nó như thế nào. Và cuối cùng là một số loại kiếm thứ với Catalog Studio, đúng không ạ? Thì trong phần hóa này chúng mình sẽ đi kiếm thứ ứng dụng di động. Rồi. Tiếp theo là phần tiến hành cài đặt và demo thử nghiệm với công cụ Catalog Studio. Và hôm nay chúng mình sẽ đi làm môi trường thử nghiệm, triển khai thử nghiệm và cuối cùng là viết một cái báo cáo khi mà đã kiếm thử xong. Thì phần chương 1 mình xin phép được qua và tiếp tục và đến phần chương 3 là phần trọng tâm của đề bài. Thì phần tiến hành cài đặt và demo thử nghiệm với công cụ Catalog Studio này thì là bước đầu tiên mình sẽ cài đặt cái môi trường kiểm thử lên. Thì các bạn có thể download tại đây thôi. Cái việc cài đặt môi trường thử nghiệm này nó cũng rất đơn giản. Đó ở đây thì mình cũng làm rất chi là chi tiết luôn, các từng bước nó như thế nào, yêu cầu máy tính làm sao, và hỗ trợ trên các nền tảng ứng dụng. Đó thì mình ghi rất chi là chi tiết ở đây. Rồi, tiếp theo là đến phần triển khai thử nghiệm. Trong phần triển khai thử nghiệm này thì các bạn bắt buộc phải kết nối được giữa cái Catalog Studio và thiết bị điện thoại của mình. Thì các bạn có thể tiện để theo dõi hơn thì các bạn là sử dụng cái phần mềm Visual này. Đó, ví dụ các bạn tải phần mềm Visual này để làm gì? Để mình xem cái màn hình giao diện chính của cái app mà mình cần thử lên thì nó sẽ hiển thị là như thế này thôi, đúng không ạ? Đó, khi mà cài đặt cái Visual lên nó sẽ hiển thị cái màn hình điện thoại của bạn ở bên cạnh đây. Rồi, ok. Thì ở đây thì chúng ta sẽ kiếm thử cái gì? Ở đây chúng ta sẽ kiếm thử giao diện chương trình máy tính ở trên app điện thoại. Đó thì chúng ta sẽ xây dựng các bộ kiếm thử đơn giản đó. Rồi và gắn các đường link vào. Và cuối cùng sau khi kiếm thử xong thì mình sẽ được sản phẩm là ở đâu? Là mình sẽ kiếm được một cái bug của bên Samsung. Đó, có nghĩa là mình sẽ kiếm được một cái lỗi của bên Samsung như các bạn thấy trên màn hình của mình đây. Đó. Để kiếm được một cái lỗi của các hàng công nghệ lớn như Samsung, iPhone thì nó rất là khó, đúng không ạ? Nhưng mà ở đây mình đã kiếm được cái lỗi, các bạn có thể thấy là 123 này, phẩy 23 này, cộng 10%. Đó, và 123 cộng 23 cộng 10%. Cái này các bạn có thể tự test ở trên máy tính của mình để xem được nó đúng hay sai nhé. Đó, bạn có thể thấy kết quả nó sai chưa? Và sau khi mà kiếm được kết quả này thì mình bắt đầu viết một cái bug report. Thì bug report ở đây thì mình sẽ viết gồm gì? Tạo bài ai này, làm bài ai này, đúng không ạ? Và lỗi phần trăm hoạt động chính xác như thế nào này, ngày tháng năm tạo này. Thì cái đề tài đồ án này là mình làm cho một bạn là vào năm 2021, bạn ấy bảo vệ vào tháng 12. Thì đồ án này là đạt 8,5 điểm, một số điểm khá là cao và ấn tượng, đúng không ạ? Đó thì ở đây có đầy đủ các quy trình làm việc và các mức độ mức độ rủi ro của cái lỗi này, đúng không ạ? Rồi, okay. Thì sau khi viết xong một cái lỗi thì mình sẽ có kết luận. Đó, đây là một cái video demo để mình triển khai quá trình thử nghiệm cho các bạn đấy. Đầu tiên là chụp bắt các bước rồi dẫn đường link. Đó thì đây là một số ví dụ demo. Đó, đây là một đoạn code để sinh các bộ dữ liệu kiểm thử mình cần. Đó. Đây, thì video của mình tới đây là hết. Thì bạn nào có nhu cầu làm các đề tài đồ án liên quan đến kiểm thử thì có thể liên hệ mình.